Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 160, ngay khi Lão Phong Tử trẻ lại thì cũng là lúc ba tên cổ vương bỏ mạng. Tuy nhiên, ngay sau đó, trời cao lại xuất hiện dị tượng khủng bố. Sau khắc đó, chỉ thấy sấm chớp đầy trời, mây đen cùng một màu đỏ quỷ dị lập tức bao phủ nơi đây khiến mọi người sợ hãi. Nhìn cảnh tượng đó, Diệp Phàm cũng phải giật mình. Tiếp theo, chỉ thấy trời cao xuất hiện vô số những lỗ hổng hư không mở ra. Chớp mắt, hàng ngàn con thái cổ sinh linh đã giáng lâm tử vi cổ tinh, âm mưu bay quét sạch tinh cầu này nhằm cướp đoạt bản nguyên sinh mệnh của hàng tỷ sinh linh. Để ngăn chặn màn hạo kiếp này, Lão Phong Tử chỉ bằng sức một người đơn thương độc mã, gánh trọn hỏa lực và chạm với cả con tàu địch nhân hùng mạnh. Sau khắc đó, chỉ thấy Lão Phong Tử phát uy, một mình đối chiếu hàng trăm sinh linh rồi lấy mạng bọn chúng chỉ trong nháy mắt. Thế nhưng tiếp theo, Thiên Thủ Thần Ma, một trong ba vị đại thánh đã từ hư không xuất hiện. Vừa nhìn thấy Lão Phong Tử, hắn ta đã liềm buông lời ngông cuồng rằng Lão Phong Tử tuy mạnh nhưng trước mặt thái cổ tổ vương thế hệ bọn chúng thì kết cục duy nhất chỉ có bến đỗ chầu trời. Thậm chí, gã con gái to là bản thân đã từng thấy qua thủ đoạn của đấu chiến thánh hoàng như đối mặt với vị đại thánh rừng sỏ từ thời thái cổ này. Nghe những lời khiêu khích đó, Lão Phong Tử mặt không đổi sắc, ông trực tiếp thi triển đạo luân hồi quyền. Ở giữa không trung, lấy ông làm trung tâm, sau lưng ông, một vòng tròn khổng lồ với 6 nắm đấm hiện ra giữa trời. Quyền thế đại khai đại hợp, mỗi một đấm đều ẩn chứa uy năng xé trời đất, mạnh mẽ đấm nứt cả mảnh vũ trụ đang than khóc này. Đấm ra một quyền xong, Lão Phong Tử tiến lên một bước, lao thẳng đến Thiên Thủ Thần Ma. Chỉ một quyền xương xương đã khiến vị thái cổ đại thánh này thổ huyết. Đón nhận một đòn này xong, Thiên Thủ Thần Ma lập tức cắn răng, hắn gầm lên rồi tung đòn phản công nghịch thiên, vô số đạo lưu quang bắn thẳng về phía Lão Phong Tử và xuyên qua cơ thể ông. Bị một đòn đó, những dòng huyết sắc mang hơi thở viễn cổ từ người Lão Phong Tử ồ ạt tuôn rơi. Phải biết rằng, chỉ một giọt này cũng đủ sức tiễn cả một vị giáo chủ đang xuất, vậy mà giờ đây lại tuôn như suối. Thế nhưng, Lão Phong Tử không hề rên rỉ nửa lời, lục đạo luân hồi quyền vận dụng mạnh tiến tới không lùi, quyền thứ hai mang theo khí thế như vũ đạo đấm ra. Một quyền đánh trúng trực tiếp, đấm cho nửa thân trái của Thiên Thủ Thần Ma gãy nát. Ở phía dưới, chứng kiến trận chiến ấy, Diệp Phàm lập tức dùng đấu tự bí để lĩnh ngộ quyền ý ảo diệu này. Ngay lúc Thiên Thủ Thần Ma đang ngáp ngáp thoi thóp, trong tử đồng chiến thuyền lại xuất hiện thêm hai vị đại thánh nữa bay ra. Thế trận nháy mắt xoay chuyển, Lão Phong Tử phải lấy một trọi ba. Rơi vào thế bí, Diệp Phàm đứng ngoài lòng nóng như lửa đốt. Sau một hồi suy nghĩ, hắn rốt cuộc đã lấy hắc hồ lô ra để tiếp sức. Rất nhanh, Diệp Phàm đã phóng lên bắt đầu tham chiến. Cùng lúc đó phía xa, đối mặt với hai vị đại thánh mới xuất hiện, Lão Phong Tử bùng nổ, đẩy uy lực của lục đạo luân hồi quyền lên đến đỉnh điểm, mặc cho cánh tay bị long giác thần quang chém trúng, trái tim bị bạch mang đâm qua, ông vẫn gầm lên tiếng giống chấn động. Cửu Tiên Song Quyền xuất ra, một đấm giáng xuống làm một vị đại thánh tơi tả, nửa đấm còn lại thì đánh vào lồng ngực, khiến lục phủ ngũ tạng của tên kia nát bét. Lúc này, một tên thái cổ đại thánh liền lôi ra vô thượng thánh binh là bất tử diệu thụ, thân cây tỏa ra thất sắc, cành lá tản mát khí tức kinh khủng tột độ, trong đó ẩn chứa cả đại đạo pháp tắc. Cũng may là cành thứ 7 của nó vẫn còn một chút thiếu sót. Đồng thời, thêm một vị đại thánh khác thì tung ra lưỡi đao sắc bén làm từ lâm phiến hình thoi, để lại trên người Lão Phong Tử vô số vết thương sâu hoắm. Cùng lúc đó, trong tử đồng chiến thuyền lại tiếp tục bước ra thêm 8 tên thái cổ tổ vương, dù thân bọn họ đã gần đất xa trời, nhưng lực chiến vẫn vô cùng khét lẹt. Lại một lần nữa, chiến đấu kinh khủng khiếp xảy ra, Lão Phong Tử vẫn vậy, một mình ông chấp hết, đồng thời Diệp Phàm cũng chọn cho mình một tên để làm đối thủ. Trong khoảnh khắc đó, Diệp Phàm cũng góp sức không ít, chiến đấu bây giờ đã trở thành cảnh tượng vừa hỗn loạn vừa kinh người. Đang đánh, đám đại thánh đột nhiên phá vỡ phong ấn để chuồn ra vực ngoại, bọn họ cho rằng chỉ có ra ngoài vũ trụ mới tìm được cách lấy được mạng Lão Phong Tử. Bởi vậy rất nhanh, đám đại thánh rủ nhau lùi lại, tử đồng chiến thuyền ầm ầm bước khỏi mặt đất, định cùng nhau chuồn đi. Lão Phong Tử toàn thân đang bị vô số vết chém, nhưng ý chí chiến đấu chẳng hề sứt mẻ. Ông dõng dạc tuyên bố, dù có phải bỏ mạng ngoài vũ trụ, ông cũng khiến cả một thuyền cổ vương này bỏ mạng cùng mình. Diệp Phàm bấy giờ sốt ruột không chịu nổi, hắn đôn đốc đám đông xung quanh mau đi thỉnh cực đạo để binh tới để chống lưng cho Lão Phong Tử. Nhưng nghe Diệp Phàm gào thét sát cổ, tuyệt nhiên không một ai ho he đáp lại. Thì ra, toàn bộ đế binh đều đã theo chân cổ chi đại đế biến mất từ lâu rồi. Đến đây, Diệp Phàm chỉ biết nhìn theo Lão Phong Tử và đồng hành cùng ông trong trận huyết chiến tiếp theo mà thôi. Liệu rằng tập 162 chiến đấu sẽ còn kinh khủng như thế nào nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!